Nhà Trắng tuyên bố chiến thắng sau 38 ngày, mở ra cơ hội hòa bình lâu dài và bước ngoặt đàm phán Mỹ-Iran. Thư ký báo chí Nhà Trắng Caroline Leavitt ca ngợi thỏa thuận ngừng bắn là một chiến thắng của Mỹ, cho rằng Tổng thống Donald Trump và quân đội Mỹ đã tạo ra kết quả này. Bà cho biết ngay từ đầu, ông Trump ước tính cuộc chiến sẽ kéo dài từ 4 đến 6 tuần và sau 38 ngày, Mỹ đã đạt được, thậm chí vượt qua các mục tiêu quân sự cốt lõi. Thành công của quân đội đã tạo ra lợi thế tối đa, giúp Tổng thống Trump và đội ngũ có thể tiến hành các cuộc đàm phán khó khăn, qua đó mở ra cơ hội cho một giải pháp ngoại giao và hòa bình lâu dài. Bà viết, bà nói thêm bên cạnh đó Tổng thống Trump đã khiến eo biển Hormuz được mở lại. Tuyên bố của bà Leavitt được đưa ra sau khi Hội đồng An ninh Quốc gia Iran cho biết họ đồng ý ngừng bắn 2 tuần vì gần như tất cả các mục tiêu chiến tranh đã đạt được, đồng thời quyết định tổ chức đàm phán tại Islamabad nhằm chuyển hóa chiến thắng trên chiến trường thành lợi thế trong đàm phán chính trị.